Rồi thì em Huy xin kính chào tất cả anh chị thân mến. Với một dòng xe đó hoàn toàn mới về tức thì luôn nha quý anh chị. Thì mới về thì em sẽ quay với chị về một dòng xe này tên gọi là T4.5. Thì phiên bản này là một tải trọng 1,9 tấn, thùng dài 3,5 mét lượng nha quý anh chị. Thì tài chính rất là ok để đầu tư với dòng này để mình chở hàng trang thu hồi vốn. Đó thì em sẽ biết mời quý anh chị theo chân em để em quay một vòng sơ cũng như là test dòng xe mới hiện tại nha quý anh chị.